Hello các con vợ nha. Hôm nay tớ sẽ hướng dẫn mọi người cách sử dụng file quản lý ứng viên phỏng vấn chuẩn chỉnh từ A đến Z nhé. Bước 1. Nhập toàn bộ danh sách ứng viên thu thập được. Sàng lọc lại hồ sơ, chọn phỏng vấn để tự động chuyển ứng viên sang danh sách chờ phỏng vấn, hoặc chọn không đạt để loại ngay từ đầu. Bước 2. Tại sheet danh sách phỏng vấn, tiến hành cập nhật kết quả sau buổi phỏng vấn. Ứng viên nào ok la thì bấm đạt, hệ thống sẽ tự nhảy hồ sơ sang sheet thử việc. Bước 3. Tại sheet thử việc, hoàn thiện các thông tin đề xuất hợp đồng thử việc. Qua sheet hợp đồng thử việc kiểm tra lại thông tin. In cho ứng viên ký. Sau thời gian thử việc, nếu nhân sự đạt yêu cầu thì chọn pass để chuyển ngay sang danh sách chính thức. Bước 4. Tại sheet nhân viên chính thức, điền nốt các thông tin còn thiếu là xong ngay hợp đồng lao động. File tự động chuyển trạng thái siêu xịn, bấm vào link để tải ngay nhé. Mọi thắc mắc, chỉnh sửa, có thể liên hệ mình.